Chào mừng bạn đến với Vietnam's Global Storyteller, Connecting Cultures and Opportunities. Mình là Phương Duyên, người kể chuyện Việt Nam qua thế giới. Và đây là hành trình mình đi tìm kiếm sứ mệnh của mình. Đã bao giờ bạn tự hỏi sứ mệnh của mình là gì chưa? Nghe hai từ sứ mệnh có vẻ gì đó rất là lớn lao, nhưng thực chất ra sứ mệnh không phải là điều gì đó vĩ đại ngay từ đầu. Nó chỉ đơn giản là điều mà bạn cảm thấy có ý nghĩa khi làm, có động lực để theo đuổi mỗi ngày và mang lại giá trị cho bản thân và cho người khác. Sứ mệnh sẽ là kim chỉ nam cho mọi khát khao, hành động và quyết định của bạn trong cuộc sống này. Nếu bạn đang không biết sứ mệnh của mình là gì thì hãy thử nghĩ về những khoảnh khắc bạn cảm thấy hứng khởi nhất trong cuộc sống. Nó có thể đơn giản là khi bạn cảm thấy vui, khi bạn giúp đỡ được một người khác giải quyết được một vấn đề nào đó, hay khi bạn cảm thấy mình tràn đầy năng lượng chia sẻ về một điều gì đó khiến người khác chăm chú lắng nghe, hay là lúc bạn làm một công việc mà dù có mệt mỏi thế nào, bạn cũng luôn tràn đầy năng lượng để tiếp tục. Sẽ không dễ dàng gì để nhận biết được sứ mệnh của mình trong cuộc sống, vì đối với Duyên, sứ mệnh nó không phải là một suy nghĩ lóe lên trong đầu và khiến bạn bừng tỉnh, mà nó là một hành trình của những trải nghiệm thực tế và kinh nghiệm tích lũy. Sau triển lãm hàng không đầu tiên, mình có cơ hội được gặp gỡ và trao đổi với nhiều chuyên gia đầu ngành. Đó là bác cố vấn của Cục Hàng không Thái Lan, hay bác giáo sư khoa hàng không của trường đại học RMIT, và một bác là chủ tịch của một nhà máy sản xuất linh kiện máy bay. Những buổi gặp gỡ với các bác có thể kéo dài hàng giờ đồng hồ, nhưng mình luôn cảm thấy mình tràn đầy năng lượng để chia sẻ và giải đáp những thắc mắc của các bác về văn hóa, con người và thị trường Việt Nam. Và mình cảm thấy rất vui khi các bác luôn chăm chú tiếp nhận và ủng hộ cho những kế hoạch hành động có thể mang lại lợi ích cho đất nước của mình. Sau những buổi gặp gỡ, các bác cũng công nhận và gieo cho mình một niềm tin rằng mình có thể làm được điều gì đó to lớn hơn. Đó là lúc mình nhận ra được sứ mệnh của mình là làm thế nào để kết nối Việt Nam với thế giới và mang thế giới về Việt Nam. Đó không chỉ là về kinh tế mà còn là về văn hóa và con người. Nói như vậy thì các bạn lại thấy điều gì đó to tát mà không phải bản thân mình có thể làm, nhưng thật sự ra những điều mình làm lại rất đơn giản. Một lần khi biết bác giáo sư khoa hàng không của trường đại học RMIT chuẩn bị thực hiện một dự án về môi trường và đang cần tìm kiếm đối tác phù hợp, mình đã chủ động cùng bác đi tham dự một triển lãm về môi trường để tìm hiểu những đối tác phù hợp cho dự án của bác. Ngay sau đó, khi biết tin bác sắp có một cuộc họp với cơ quan ban ngành của Việt Nam và cần tham vấn trước cuộc họp, mình đã chủ động chia sẻ với bác những điểm trong văn hóa giao tiếp và cách làm việc với các cơ quan Việt Nam. Mình rất vui vì sau đó dự án của bác cũng được thực hiện thí điểm nhằm đánh giá tác động của chất lượng không khí xoay quanh những điểm tập kết rác thải. Và từ đó mình nhận thấy rằng những điều nhỏ bé mình làm không chỉ mang lại giá trị cho một cá nhân mà còn mở ra cơ hội cho cộng đồng. Trong một dịp mình được trò chuyện với bác đại diện của cơ quan đầu tư thương mại Ba Lan tại Việt Nam, bác đã chia sẻ với mình rằng bác rất yêu Việt Nam và văn hóa Việt. Bác đã dành 13 năm tại Việt Nam để thúc đẩy các cơ hội hợp tác giữa Việt Nam và Ba Lan. Những lời nói đó khiến mình nhớ lại một sự kiện quan trọng khi mình được làm người dẫn chương trình của một sự kiện lễ hội văn hóa Indonesia Việt Nam kỷ niệm 74 năm ngày thành lập quan hệ ngoại giao giữa hai đất nước. Mình đã tận mắt chứng kiến tâm huyết của toàn bộ ekip của Tổng lãnh sự quán Indonesia. Họ không chỉ đang tổ chức một sự kiện mà họ đang kể một câu chuyện về lịch sử, văn hóa và ngoại giao giữa hai đất nước. Nhưng đáng tiếc là sự kiện đó lại không được nhiều người Việt Nam biết đến. Khoảnh khắc đó mình nhận ra rằng Việt Nam không chỉ là một điểm đến kinh tế đầy tiềm năng mà còn là một nền văn hóa đầy hấp dẫn cần được kể chuyện đúng cách. Và đó là lúc mình đặt niềm tin vào sứ mệnh của mình. Vậy làm thế nào để ai trong chúng ta cũng có thể trở thành người kết nối văn hóa và cơ hội? Đây là 3 điều mình nhận được từ chính hành trình của mình. Điều thứ nhất, chủ động lắng nghe và học hỏi. Hãy gặp gỡ nhiều người, đặt nhiều câu hỏi và học từ chính câu chuyện của họ. Đôi khi, một buổi trò chuyện có thể thay đổi hoàn toàn góc nhìn của bạn về thế giới. Thứ hai, tận dụng cơ hội dù là nhỏ nhất. Kết nối không phải lúc nào cũng là những dự án lớn. Một lời giới thiệu, một sự giúp đỡ đúng lúc có thể mở ra một cơ hội quan trọng. Và cuối cùng là hãy chia sẻ giá trị của bạn. Đừng chỉ giữ những gì bạn biết cho riêng mình.
Nếu những gì bạn biết có thể giúp đỡ cho người khác, hãy chia sẻ nó. Vậy làm thế nào để có thể kết nối với các đối tác quốc tế? Đây là 3 bài học kinh nghiệm mình rút ra được từ hành trình của chính mình. Bài học thứ nhất, hiểu về văn hóa trước khi nói về kinh tế. Có một điều mình nhận ra được sau rất nhiều lần gặp gỡ với các đối tác quốc tế. Họ đánh giá rất cao sự hiểu biết về văn hóa, còn hơn cả những kiến thức hay những dữ liệu về kinh tế. Có một lần, mình gặp gỡ một bác cố vấn của Cục Hàng không Thái Lan. Thay vì phải lao ngay vào một phiên họp với bác, mình đã dẫn bác đi tham quan khám phá Sài Gòn, tìm hiểu về lịch sử và cách vận hành của người dân địa phương nơi đây. Chính điều đó đã giúp cho cuộc trò chuyện trở nên gần gũi hơn và bác cũng cảm nhận được một sự kết nối thay vì chỉ là một cuộc họp khô khan. Vậy làm thế nào để rèn luyện được tư duy này? Quan sát. Khi đi tham dự bất kỳ một cuộc họp hay một sự kiện nào, hãy chú ý đến phong thái giao tiếp của đối tác, tìm hiểu trước thông tin. Đừng chỉ nghiên cứu về thị trường, hãy học thêm về văn hóa, lịch sử và những mối bận tâm của đối tác, lắng nghe và học hỏi. Đôi khi, cách tốt nhất để hiểu về văn hóa là đặt câu hỏi và nghe họ kể chuyện. Bài học thứ hai, xây dựng lòng tin và uy tín quốc tế. Có điều mình nhận ra được khi làm việc với các đối tác quốc tế, không phải là danh thiếp hay một chức vụ cao khiến người khác tin tưởng bạn, mà là cách bạn hành động và nhất quán với những gì mình nói. Lần đầu tiên mình được làm việc và gặp gỡ bác chủ tịch của một nhà sản xuất linh kiện máy bay. Mình không hề có một chức vụ vì cao. Những gì mình có là sự chủ động và sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Mình đã chủ động lắng nghe và tìm hiểu những nhu cầu của bác khi đến với thị trường Việt Nam và sắp xếp chu toàn những cuộc họp để giúp bác có thể gặp gỡ được những đối tác mong muốn. Trong cuộc trò chuyện, thay vì chỉ lắng nghe, mình đã chủ động đặt câu hỏi đúng trọng tâm và đưa ra những gợi ý để có thể giúp bác tiếp cận thị trường Việt Nam. Sau buổi học đó, bác đã chủ động giữ liên lạc và còn giúp mình viết thư giới thiệu cho những học bổng mà mình đang theo đuổi. Vậy thì bài học rút ra ở đây là gì? Hãy chỉnh chu trong mọi hành động. Đừng nghĩ những gì bạn làm người khác không thấy, mà tất cả sự chỉnh chu trong hành động của bạn sẽ được ghi nhận bởi người khác. Hãy trao đi giá trị trước khi nhận lại. Đôi khi, chỉ một gợi ý nhỏ cũng có thể tạo dựng được niềm tin lâu dài. Bài học thứ ba, tư duy never say no. Mình đã từng nghĩ rằng mình chỉ nên chấp nhận những cơ hội khi mình đã hoàn toàn sẵn sàng. Nhưng sau một trải nghiệm đáng nhớ, mình đã thay đổi hoàn toàn quan điểm này. Một lần, khi được mời làm MC cho sự kiện Charity Bazaar được tổ chức bởi câu lạc bộ lãnh sự thành phố Hồ Chí Minh. Ban đầu, mình đã định từ chối vì mình không có nhiều kinh nghiệm dẫn dắt những chương trình gây quỹ quốc tế và phải dẫn song ngữ một mình. Nhưng sau khi cân nhắc, mình đã quyết định chấp nhận thử thách này. Khi đứng trên sân khấu, mình không chỉ đơn thuần là một MC mà đã trở thành một phần kết nối Việt Nam và các quốc gia, vun đắp cho những dự án mà các tổng lãnh sự và nhân viên ngoại giao đang dày công thực hiện. Điều đó là mình nhận ra rằng cơ hội thường đến vào những lúc mình chưa sẵn sàng. Quan trọng là chúng ta có dám bước tới hay không. Vậy làm thế nào để áp dụng được tư duy never say no? Khi đứng trước bất kỳ cơ hội nào, đừng vội từ chối vì sợ mình chưa đủ giỏi. Thay vào đó, bạn hãy tự hỏi mình sẽ học được gì từ chính hành trình này. Sau đó, hãy tìm cách thích nghi và chuẩn bị nhanh nhất có thể. Đôi khi chỉ cần dấn thân thôi, bạn sẽ tìm thấy được cách làm ngay trên chính hành trình trải nghiệm này. Và hãy nhìn nhận mọi thử thách như là một bước tiến, không phải là một áp lực. Vì dù kết quả có thế nào đi chăng nữa, bạn cũng sẽ học được một điều gì đó. Bạn không cần phải có một chức danh hay một vị trí gì quan trọng mới có thể trở thành người kết nối văn hóa và cơ hội. Hãy bắt đầu bằng tất cả những gì bạn đang có. Vậy còn bạn đã tìm ra được sứ mệnh của mình chưa? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn trong phần bình luận nhé. Và đừng quên theo dõi kênh để cùng Duyên khám phá thêm những câu chuyện thú vị. Và mình là Phương Duyên, người đầu tiên cùng bạn mở ra góc nhìn về văn hóa và cơ hội.